sẽ mở ra một chân trời mới cho bạn. Hello mọi người, mình là Chris đây. Nếu bạn đã làm việc được một thời gian dài và muốn tăng tốc hơn trong công việc thì thạo phím tắt là một phần không thể thiếu. Hai phím bên trái con chuột này mình khá ít sử dụng, chẳng lẽ cứ để như vậy là rất phí sao? Thế là mình tận dụng cài phím tắt luôn cho nó, vì vị trí này cực kỳ thuận tiện và dễ bấm, nên mình thử suy nghĩ xem có phím nào khá xa tầm tay nhưng lại phải dùng rất nhiều không. Và đó là nút Delete. Tin mình đi, nếu mọi người set nút Delete này vào con chuột, nó sẽ mở ra một chân trời mới cho bạn. Bạn sẽ không bao giờ bị khựng nhịp khi nhấn nút Delete nữa. Như trên màn hình, mọi người sẽ thấy mình chọn và nhấn Delete vô cùng nhanh và mượt. Khi xóa add, mình cũng cần nhấn Ctrl Delete là xong. Nút còn lại thì mình chỉnh thành nút M để dễ dàng sử dụng những công cụ như là Multikit. Shift M thì ta có thể set thành Collapse Add. Ta có thể kết hợp thêm một vài phím tắt ở đây, tùy nhu cầu của mọi người mà điều chỉnh ha. Và mình có một lưu ý nhỏ là không phải lúc nào thao tác nhanh cũng tốt. Nó chỉ là bước cuối cùng để tăng hiệu suất của các bạn thôi. Chúng ta phải nắm vững kỹ thuật trước thì mới làm nhanh và chính xác được. Mình có đăng một bài viết trước đó, các bạn có thể tìm lại trong trang của mình để đọc nha. Nếu bạn thấy hay, hãy like và subscribe và bấm chuông thông báo để có thể xem được những video mình chia sẻ sớm nhất nha. Được rồi, video hôm nay ngắn như vậy thôi. Chúc mọi người mở được một chân trời mới nha. Bye bye.